Trong video này, tôi sẽ giới thiệu cho bạn biết thế nào là chứng chỉ quỹ, thế nào là quỹ mở, quỹ đóng và cách đầu tư vào loại hình này. Chứng chỉ quỹ là một loại tài sản quan trọng dành cho các nhà đầu tư không có đủ thời gian và kinh nghiệm để đầu tư trực tiếp. Ví dụ như bạn không thể có đủ kinh nghiệm và kỹ năng đầu tư như Warren Buffett, nhưng bạn có thể hưởng được lợi nhuận lớn bằng cách đầu tư vào những quỹ của họ. Đây là VN Investor, kênh kiến thức về thông tin đầu tư tài chính chứng khoán. Áp dụng các nguyên tắc và suy nghĩ của các tỷ phú chứng khoán, tôi đã quản lý danh mục chứng khoán có hiệu quả vượt trội so với thị trường. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ ngay với bạn những thông tin thú vị này. Hãy đăng ký kênh của VN Investor và xem tiếp nhé! Trước tiên, chúng ta sẽ tìm hiểu khái niệm chứng chỉ quỹ là gì. Chứng chỉ quỹ là một loại chứng khoán xác nhận một phần quyền sở hữu của nhà đầu tư. Khi bạn đầu tư vào các công ty thì bạn sẽ nhận được cổ phiếu, còn khi bạn đầu tư vào quỹ thì bạn sẽ nhận được các chứng chỉ quỹ. Về bản chất, chứng chỉ quỹ cũng giống như cổ phiếu của một công ty, tuy nhiên có 3 điểm khác nhau giữa chúng. Điểm thứ nhất, cổ phiếu là phương tiện huy động vốn của một công ty kinh doanh, một vài ngành nghề cụ thể như là sản xuất, kinh doanh bất động sản. Còn chứng chỉ quỹ là phương tiện để thành lập quỹ của một quỹ đầu tư chứng khoán mà ngành nghề hoạt động chính là đầu tư chứng khoán. Điểm thứ hai, nhà đầu tư cổ phiếu phổ thông có quyền biểu quyết hay quản lý công ty, còn nhà đầu tư chứng chỉ quỹ không có quyền biểu quyết. Mọi việc đầu tư đều do công ty quản lý quỹ quyết định. Điểm thứ ba, khi đầu tư riêng lẻ vào cổ phiếu hay trái phiếu, nhà đầu tư chủ yếu phải dựa vào sự đánh giá của mình để ra quyết định đầu tư và theo dõi khoản đầu tư đó. Trong khi nếu mua chứng chỉ quỹ, những điều này sẽ do công ty quản lý quỹ thay mặt nhà đầu tư thực hiện. Chính vì lý do như vậy, việc lựa chọn một công ty quản lý quỹ uy tín, có năng lực và lịch sử đầu tư thành công là điều tối quan trọng với nhà đầu tư. Quỹ mở và quỹ đóng là gì? Quỹ mở và quỹ đóng cùng là quỹ đầu tư được quản lý một cách chuyên nghiệp. Sự khác biệt chính là nằm ở cách chúng được tổ chức và cách các nhà đầu tư mua và bán chúng. Chúng ta bắt đầu với quỹ mở nhé. Quỹ mở, hay còn được biết như là quỹ tương hỗ. Các quỹ này không có giới hạn về số lượng chứng chỉ quỹ họ có thể phát hành. Các nhà đầu tư có thể dễ dàng rút vốn với quỹ mở khi yêu cầu quỹ mua lại chứng chỉ quỹ của mình. Họ cũng có thể dễ dàng gia nhập một quỹ mở với việc đi mua chứng chỉ quỹ đó. Khi một nhà đầu tư mua chứng chỉ quỹ trong một quỹ mở, chứng chỉ quỹ được phát hành thêm. Và khi ai đó bán chứng chỉ quỹ của họ, chứng chỉ quỹ sẽ được loại bỏ. Nếu một số lượng lớn chứng chỉ quỹ được nhà đầu tư yêu cầu bán lại cho quỹ, gọi là mua lại, redemption, quỹ sẽ bán một số khoản đầu tư của mình để trả tiền cho nhà đầu tư. Vì tính mở như vậy, nên quỹ mở sẽ đầu tư vào các cổ phiếu có tính thanh khoản cao, trái phiếu chính phủ và luôn giữ một lượng tiền mặt. Các chứng chỉ quỹ của quỹ mở thì không được phép giao dịch trên sàn chứng khoán. Giá của chúng được dựa trên tổng giá trị của quỹ, hay còn gọi là giá trị tài sản ròng. Giá trị tài sản ròng sẽ được tính bằng công thức giá trị tài sản ròng bằng giá trị thị trường trừ đi nợ. Vậy nhà đầu tư sẽ thu lợi nhuận ra sao? Giả sử số vốn ban đầu của bạn là 600 triệu và bạn quyết định đầu tư vào một quỹ mở. Giá chứng chỉ quỹ hiện nay là 12.000 đồng trên một chứng chỉ quỹ. Như vậy bạn sẽ sở hữu là 600 triệu chia cho 12.000 bằng 50.000 chứng chỉ quỹ. Trên thực tế, khi thực hiện giao dịch mua hay bán chứng chỉ quỹ, bạn sẽ phải chịu một khoản phí nhỏ giống như đầu tư cổ phiếu. Giả sử các khoản phí trong giao dịch này bằng 0. Sau nửa năm nắm giữ, giá chứng chỉ quỹ hiện tại tăng lên là 15.000 đồng một chứng chỉ quỹ. Như vậy, lợi nhuận ước tính của bạn là 15.000 trừ đi 12.000 nhân với 50.000 bằng 150 triệu đồng. Lúc này bạn có thể lựa chọn 3 phương án như sau. 1. Chốt lời bằng việc bán toàn bộ hoặc một phần trong số 50.000 chứng chỉ quỹ của bạn với mức giá là 15.000 đồng một chứng chỉ quỹ. Hoặc tiếp tục nắm giữ 50.000 chứng chỉ quỹ trên. Hoặc là gia tăng vốn đầu tư vào quỹ bằng cách mua thêm chứng chỉ quỹ với mức giá NAV là 15.000 đồng hiện tại. Cách thức có vẻ khá giống với việc đầu tư cổ phiếu phải không nào? Thế còn quỹ đóng thì sao? Quỹ đóng được phát hành thông qua một đợt IPO là phát hành chứng chỉ quỹ lần đầu. Khác với quỹ mở, quỹ đóng thường chỉ phát hành một lượng chứng chỉ quỹ định sẵn. Sau đó, nhà đầu tư phải đợi tới khi quỹ kết thúc thời gian đầu tư thì quỹ mới trả lại tiền. Họ không thể rút tiền từ quỹ trước thời hạn. Chính vì như vậy nên gọi là đóng. Các quỹ đóng có thời gian đầu tư dài hơn, có thể từ 5 đến 10 năm, và quỹ cũng đầu tư vào những công ty chưa niêm yết hoặc niêm yết nhưng có tính thanh khoản thấp hơn. Khi một nhà đầu tư muốn mua chứng chỉ quỹ trong quỹ đóng, anh ta sẽ phải tìm những nhà đầu tư khác đã sở hữu chứng chỉ quỹ. Chính vì vậy nên chứng chỉ quỹ của quỹ đóng được phép giao dịch trên sàn chứng khoán giống như cổ phiếu. Và mặc dù giá trị của chúng cũng dựa trên NAV,
Nhưng giá thực tế của quỹ cũng bị ảnh hưởng bởi cung và cầu, cho phép giao dịch ở mức giá cao hơn hoặc thấp hơn giá trị thực của nó. Một số quỹ đóng thì trả cổ tức hàng tháng hoặc hàng quý. Chúng cũng có thể là một sự thay thế hấp dẫn cho các nhà đầu tư tìm kiếm nguồn thu nhập. Như vậy, bạn đã biết chứng chỉ quỹ, quỹ mở, quỹ đóng là gì? Liệu bạn sẽ chọn đầu tư vào quỹ mở hay quỹ đóng? Hãy cho tôi biết thêm ở phần dưới bình luận của video này nhé. Và nếu bạn thích video này thì hãy like và share để nhận được nhiều giá trị hơn nhé.